Sư Minh Không, cái tên ấy có lẽ đã trở nên quen thuộc với nhiều người qua những câu chuyện về hành trình bộ hành đến đất Phật. Gần đây nhất, Sư đã có buổi trò chuyện thân tình với kênh Formosa TV, chia sẻ về những trải nghiệm, những bài học quý giá trên con đường tìm đạo của mình. Câu chuyện của Sư như một dòng chảy êm đềm mà sâu lắng, đưa ta đến gần hơn với thế giới tâm linh, với những giá trị chân thiện mỹ. Ấn tượng đầu tiên về Sư Minh không có lẽ là sự chân chất, mộc mạc. Sư kể về quãng thời gian 10 năm lênh đênh trên biển cả, một cuộc sống đầy trải nghiệm nhưng cũng chất chứa những mệt mỏi, lo toan. Biển cả bao la, sóng gió dập dồn có lẽ cũng phần nào hun đúc nên tính cách kiên định, bền bỉ của Sư sau này. Rồi cơ duyên đến với Phật Pháp cũng thật tình cờ, giản dị như chính con người Sư. Từ những video ngắn trên mạng xã hội, đặc biệt là TikTok, Sư bắt đầu tìm hiểu, nghiên cứu và dần cảm nhận được sự an yên, giải thoát trong lời Phật dạy. Sư quyết định xuống tóc, tự tu học tại gia suốt nửa năm trước khi chính thức bước vào con đường tu hành. Chúng ta cùng nghe lời Sư chia sẻ nhé. Con thì lúc nhỏ thì con làm nghề biển. Năm 18 tuổi con làm nghề, năm 19 tuổi con làm nghề biển cho tới mà năm 29 tuổi con mới nghỉ. Cuối năm 29 tuổi con không làm nghề biển nữa, rồi bắt đầu cái con mới đi học tập. Nhưng mà con phát nguyện theo học tập của mình. Mới ban đầu là con coi trên TikTok á, lại con lướt những cái hình ảnh của Phật Pháp rồi như vậy. Cái con mới tìm hiểu bây giờ mình học tập như thế nào, tại vì mình muốn học tập thì mình phải tìm hiểu, mình mới học tập được. Cho nên con tìm hiểu, con thấy những lời của Phật dạy là như vậy. Rồi con mới phát nguyện, con xuống tóc, rồi con mới học tập tại gia riêng con tự cạo, con tự xuống tóc, rồi con học tập tại gia riêng con. Rồi con mới tìm hiểu lại cái lời Đức Phật, nếu mà mình học tập như vậy thì được không? Mình tự mình học tập á, có được không? Cho nên thì trong kinh Đức Phật không có dạy rằng mình học tập thì như vậy thì vẫn được, tại vì mình là tự thắp đuốc mà đi. Đức Phật kêu mình tự nương tựa mình á, cho nên con mới là tự mình thắp đuốc rồi tự mình nương tựa như vậy, tự con xuống tóc rồi tự con học tập cho riêng mình. Rồi con học tập cỡ nửa năm, trong thời gian cỡ nửa năm rồi mới hữu duyên, rồi con mới thấy được là có cái dịp như vậy đó, rồi con mới đi cùng mấy huynh đệ. Dạ. Muốn hỏi rõ luôn là từ một người làm biển, rồi là có cái cơ duyên nào hay là cái nguyên nhân nào mà khiến cho Sư muốn đi tu hay không? Nguyên nhân là do cuộc sống này. Con thấy mọi cuộc sống, ví dụ như con giận người đó hay con ghét người đó, thật ra mình cũng không có được vui vẻ gì cả. Thì cho nên con thấy như vậy rồi, tại sao mình cứ sống một đời mình cứ giận người ta, mình cứ ghét người ta mà mình cũng đâu có được vui. Nếu mà bữa nào mà có ai hỏi thử, thí dụ tôi ghét người đó mà làm cho tôi được vui á, thì con cũng nên ghét. Còn con ghét người đó mà làm cho con hạnh phúc, con cũng nên ghét. Mà con ghét người đó con tăng thêm tuổi thọ, con cũng nên ghét. Nhưng thật ra con ghét mấy người đó, con làm càng mình thấy càng mệt mỏi thêm. Cho nên con mới tìm hiểu với lời Phật dạy, con thấy Phật dạy mình làm như thế đó, mình làm như vậy, khổ là gì, mình làm sao để mình biết khổ. Thì trước tiên thì con thấy theo lời Phật dạy như thế đúng, thì cho nên con học tập theo thứ diệu đế, đó chính là khổ tập diệt đạo. Thì mình trước tiên là con tìm hiểu về khổ, tất cả mọi thứ trên thế gian sinh lão bệnh tử đều là khổ á. Thì con thấy như vậy rồi con mới học tập theo. Nhiều người thắc mắc về lý do Sư chọn con đường tu hành, liệu có phải vì chán nản cuộc sống đời thường? Sư Minh Không khẳng định không phải sự trốn tránh mà chính là sự tìm kiếm, sự khao khát được giác ngộ chân lý. Sư nhận ra rằng giận hờn ghét bỏ chỉ mang lại khổ đau bất an. Lời Phật dạy như ánh sáng soi đường, giúp Sư thấu hiểu tứ diệu đế, nhận thức rõ ràng về sinh, lão, bệnh, tử, những nỗi khổ tất yếu của kiếp người. Hành trình tìm thầy của Sư cũng đầy gian nan, thử thách. Sư khẳng định không hề theo Sư Minh Tuệ vì danh tiếng, mà vì muốn tìm hiểu con đường tu học chân chính. Trước khi gia nhập đoàn bộ hành, Sư đã tìm hiểu nhiều nơi, nhiều vị thầy khác nhau. Câu chuyện Sư hóa duyên hết xe máy, tiền bạc, điện thoại cho người dân khi gặp được thầy ở tăng đoàn cho thấy niềm hân hoan, sự quyết tâm trọn vẹn với con đường mình đã chọn. Hình ảnh Sư chạy xe máy cả ngàn cây số chỉ để được gặp thầy và xin đi theo con đường chánh pháp khiến chúng ta không khỏi xúc động. Trước khi mà Sư đi tu thì có gia đình hay là có người yêu gì chưa ạ? Dạ lúc nhỏ con cũng có bình thường, năm mấy tuổi, 20, 19 rồi con cũng có. Nhưng mà thời gian sau này thì tới hồi năm cỡ 22 tuổi thì con đã ấy rồi. Con đã bình thường lại, con chỉ đi làm nghề biển thôi. Dạ. Thế thì cái nguyên nhân, cái việc mà Sư biết tới Sư Minh Tuệ ở trong cái bối cảnh như thế nào rồi mới đi theo? Dạ trước tiên không phải là con biết sư phụ, ở đây không phải là sư phụ gì cả, sư không phải là thầy Minh Tuệ, không có kêu ai là đại tử hay là sư phụ thì bình đẳng như nhau cả, nhưng mà tại con kêu cái từ như vậy đi cho mình dễ nói. Là sư phụ á không có nhận ai là đại tử hết. Và khi con đi ra ngoài á, thì con phát nguyện theo cái kiểu học tập của mình. Là trước khi con không phải là con tìm hiểu sư phụ trước rồi con mới đi ra, nhưng mà con đã tìm hiểu tất cả các chỗ mà để mà mình có thể tu học được. Là cũng như con coi trên mạng á, con thấy chỗ nào rồi những cái vị thầy nào như thế nào rồi con mới đi. Là cái đó là trước tiên là như vậy, chứ không phải là mới ban đầu là con phải là đi ra xin sư phụ liền.
con phải tìm hiểu con đi ra chỗ đó rồi cái đường đó mình đi như thế nào chứ bây giờ mình muốn đi mình không biết đường này kia sao mình đi, cho nên đó là con kể những cái gì thực tế nhất trong thời gian đó. Dạ. Rồi đến khi mà tăng đoàn, không phải là tăng đoàn mà nhóm bộ hành ở Việt Nam không tiếp tục nữa thì sư đã tiếp tục như thế nào để rồi cuối cùng dẫn tới là tham gia cái lần này? Thì con vẫn giữ giới và học tập. Khi mà con về đến nhà rồi con vẫn học tập, nhưng mà cũng có một số nói chung là cũng không thuận lợi. Thì không thuận lợi như thế rồi thì con cũng về, con vẫn không có mà học tập theo cái hạnh này như thế nào thì con như vậy thôi. Nhưng mà con chỉ có cái là ngủ ngồi thì con vẫn chưa học tập được, thì cho nên con tóm tắt cho nó nhanh á, thì cái hạnh này như thế nào thì con như thế. Sư nói là không thuận lợi là cái gì ạ? Không thuận lợi ví dụ là việc mình đi chỗ này chỗ kia, mình đi ra ngoài đó lúc đó cái thời gian vẫn còn mà ồn ào đó, rồi mình đi ra rồi con không phải là nói những cái người quay phim hay là này kia cả, ai cũng có một cái việc của họ quay mà mình nói đúng thì mình vẫn được cái tốt, còn mình nói xấu thì mình tự mình chịu, cho nên mình để họ quay thì cái đó hay không là quyền của mình, còn họ quay rồi bây giờ mình không có đổ thừa họ đúng hay sai. Nhưng mà con nói ở đây là ví dụ mà con ra ngoài đường mà họ quay rồi bắt đầu cái lỡ họ nói cái vấn đề này vấn đề kia, mất công lúc đó nó đang phiền rồi mất công sẽ phiền nữa, cho nên con phải túm vô một chỗ gần hơn thì nó sẽ tốt đẹp hơn, cho nên con chỉ ở vòng vòng đó và con học tập trong thời gian đó. Còn nhớ câu nói đầy kiên định của sư khi bị làm khó, cản trở tu tập: nếu không được đi khất thực thì con đi 3 bước con bứt cỏ con ăn. Đi 3 bước con bứt cỏ con ăn. Câu nói ấy như một lời thệ nguyện, thể hiện ý chí sắt đá, không gì lay chuyển được. Sự kiên định, tinh thần ấy cuối cùng đã đơm hoa kết trái. Sư Minh không đã trở thành một thành viên trong đoàn bộ hành, nhận được sự ủng hộ nhiệt tình của người dân trên khắp hành trình. Sư đã tham gia từ ban đầu cái đoàn bộ hành này phải không ạ? Dạ. Không, con không có tham gia vào ban đầu. Lúc con tham gia là cũng có 10 mấy huynh đệ rồi. Dạ. Đang nói là đoàn bộ hành đi qua đây nè, đi vào Ấn Độ nè. Cái lúc mà đi qua đây là con ở bên, con qua ngày mùng 1, mùng 2 gì đó, là trong tháng này đó. Dạ. Mùng 1, mùng 2, còn cái lúc đoàn qua đây thì lúc đó ở bên Lào, còn con qua đây là bên Thái. Qua thẳng bên Thái luôn. Dạ. Sư đi như vậy là được hơn nửa tháng rồi hả? Dạ thì con cũng không có tính ngày. Dạ. Nếu mà chú hỏi như vậy á, mà nếu mà con nói đúng liền á thì con nói dối, tại vì con đâu có biết được cái ngày. Dạ. Xin lỗi sư. Dạ. Đi qua suốt cái hành trình trong bao nhiêu ngày qua rồi thì sư có cái điều gì để mà chia sẻ với mọi người rồi? Con thì đi như thế này, ví dụ như con chia sẻ theo những cái gì thực tế thôi. Cái này con không có nói ai hết, mà con lấy cái bản thân của con ra, con đánh giá cái bản thân của mình ra để cho mọi người coi đúng hay sai, chứ con không có nói chung ai hết, là con chỉ lấy bản thân của mình ra. Ví dụ như bữa hồi hổm con đang đi mà con lỡ đạp cây gai mà con bỏ cái bát xuống là một cái đùng luôn, là cái đó là chứng tỏ là tâm con nó động rồi. Nếu mà mình bỏ cái bát nhẹ thì tâm mình nó im, nó khác nữa. Mình mới có đau xíu mà mình đã sợ rồi, thì con cái kham nhẫn của mình á, cái kham nhẫn là nó diệt sân, cho nên con đi như thế này là học tập cái kham nhẫn. Nếu mà cái bữa đó con bỏ cái bát nhẹ thì mình đã đạt chút xíu nữa, còn mình bỏ cái bát mạnh là do mình đau quá đó, mình lật đật mình buông, mình sợ, mình hoảng quá rồi mình. Tại vì trong cuộc sống hàng ngày á, trong đời sống gia đình anh em hay là này kia thì họ chỉ có sân rồi mới chửi nhau thôi, không sân thì sao họ chửi. Dạ. Dạ. Sư học được điều gì từ trong thời gian qua? Con học được những cái điều gì mà thực tế nhất. Ví dụ như con đi như thế nào con học như thế đó, và con học được rằng mình không có mà chạm đến cái quá khứ hay là chạm đến tương lai, hay là mình chạm đến ai hay là mình suy nghĩ đến người nào cả. Tại vì trong lời Phật dạy là mọi thứ đều không có cũng không, bản chất của nó là như vậy rồi, nó đến hay nó đi gì nó cũng là như vậy cả. Nó có sinh thì nó phải có diệt, cho nên mình không có chấp vào cái đó thì mình sẽ tốt đẹp. Và con bây giờ con đang học tập thì con thấy mình không có chấp, cũng không có còn mà cái buồn vui gì, mình thấy như vậy thì nó quá hạnh phúc cho riêng bản thân con. Trên con đường tu học, Sư Minh không đã học được nhiều bài học quý giá. Đó là bài học về kham nhẫn, buông bỏ. Sư chia sẻ, việc làm rơi bát khất thực là dấu hiệu cho thấy tâm còn động, chưa thực sự tĩnh tại. Từ những trải nghiệm thực tế, Sư dần học được cách kiềm chế cảm xúc, buông bỏ những chấp niệm phiền muộn. Sư cũng học được cách sống trong hiện tại, không bám víu vào quá khứ, không lo lắng về tương lai. Bởi lẽ, bản chất của vạn vật là vô thường, đến rồi đi, hợp rồi tan. Chỉ có sống trọn vẹn từng khoảnh khắc hiện tại mới là chân lý. Khó khăn, thử thách luôn là một phần tất yếu của hành trình tu học. Sư Minh không luôn tâm niệm, trong khó khăn luôn có sự dễ dàng. Giống như việc cắn một trái ớt cay, tuy ban đầu rất khó chịu, nhưng lại giúp ta tránh được những điều không tốt trong tương lai. Sư tin rằng, theo hay không theo là do thân xác, còn ý chí tu học mới là điều quan trọng. Dù thân xác có già yếu, tâm trí vẫn có thể giữ vững quyết tâm, tiếp tục con đường mình đã chọn. Theo sư là cái giữ gì là khó khăn nhất trong cái hành trình này? Nếu mà khó khăn nhất trong hành trình thì cũng trong cái khó mà nó có cái dễ, trong cái dễ có cái khó. Nếu mà như con nói cái đó là khó khăn nhất
thì con nói như vậy là con nói dối chú và nói dối luôn mọi người đang xem. Tại vì trong cái khó lúc nào cũng có cái dễ hết. Ví dụ như chú mà cắn một trái ớt cay nó thì chú biết được cái trái ớt đó là nó cay rồi, lần sau mình sẽ không bao giờ mình chạm đến nó nữa, mình sẽ không bị cay. Còn mình mà lỡ mà mình chưa cắn lần nào thì lần sau mình cắn mình ăn đại vô thì chắc chắn nó sẽ cay. Cho nên thì cái gì cũng vậy, con đi như thế này cực khổ. Mà mình nó đơn giản nhất là khi mà con ngồi kiết già đau đi thì con buông ra, trong cái đau đó nó có một cái hạnh phúc trong đó. Khi mà mình buông ra rồi mình thấy được cái hạnh phúc, cái đó thì nó sẽ dễ hiểu hơn. Còn ví dụ con ngồi được 3 tiếng mình đau rồi mình buông ra, mình thấy nhìn lại những cái cố gắng của mình nhìn lại đó mình thấy nó hạnh phúc. Thì trong cái khó nó, trong cái đau đớn nó lại có cái hạnh phúc và cái cố gắng trong đó. Dạ. Với những cái khó khăn đã có và sẽ có trên hành trình rất là dài như vậy đó, thì sư có bao giờ e ngại rằng là mình sẽ không theo được tới cùng, có nghĩ tới cái dạ theo hay không là do cái thân xác của mình. Cái thân xác của mình nó theo hay không là cái việc đó là của thân xác. Nhưng mà trong con học theo lời Phật dạy là ý dẫn đầu. Ví dụ như con theo được hay không được, nhưng mà giờ con nằm một chỗ đi, nhưng mà cái tâm của con nó cứ như vậy hoài thì nó đã dẫn đầu hết rồi. Còn mà cái tâm của con mà bây giờ con đang đi nhưng mà thật ra con không có tu học, con đi nhưng mà con cứ suy nghĩ, con còn sân si, con đi mà con cứ thấy người này nhìn ngó mình cái mình ghét họ, thì như vậy mình đi nó cũng như không. Nhưng mà bây giờ con nằm một chỗ nhưng mà cái tâm con giữ vững cái hạnh này và giữ vững quyết tâm như thế, thì ý dẫn đầu là như vậy thì con vẫn tốt đẹp và con vẫn có thể chiến thắng được cái việc học tập này. Còn mà mình đi nhưng mà mình cứ liếc ngó, mình vẫn còn cái sân si ở đời đó, hay là mình vẫn còn thù ghét họ, thì những cái đó thì mình có đi hay không thì nó cũng vậy thôi. Nhưng mà mình không đi nhưng mà mình vẫn nhớ đến cái hạnh nó như vậy mình vẫn cố gắng thì nó vẫn tốt đẹp. Cho nên thì tùy mình thôi, tùy là do cái ý của mình ở trong. Dạ. Và dạ. mà từ bữa tới giờ có bao giờ suy nghĩ tới là ngưng đi về lại Việt Nam? Dạ những cái vấn đề đó thì con sẽ không chia sẻ. Tại vì những cái vấn đề đó thì cái gì hiện tại bây giờ thì con chỉ biết nói bây giờ thôi. Còn cái vấn đề đó nó là xảy ra hay không xảy ra gì bây giờ mình có lấy nó. Bây giờ mình thí dụ như cái ngày hôm đó con suy nghĩ như vậy, rồi ngày trước con suy nghĩ như vậy, mà bây giờ cho dù nó hiện hữu luôn đi, mình cũng không thể nào xài nó lại được. Tất cả nó đều tan biến ngay trong phút giây này cả. Cho nên thì đối với con chỉ có hiện tại và lời nói này thì con mới chia sẻ được thôi. Dạ. Hôm nọ thì cũng hôm qua hay hôm kia gì đó, đang trong đoàn thì thấy hình như là sư có quay lại và nói gì đó với lại sư Minh Tuệ. Hình như là có một cái sự cố nào đó, thì sư có tiện để mà chia sẻ không? Cái sự cố là cái sự cố hồi lúc nào? Cách đây 1-2 ngày gì đó thì sư đang đi trong đoàn nhưng mà sư quay lại hình như có lớn tiếng rồi. Dạ con quay lại là không phải là lớn tiếng, mà tại như hồi nãy giờ con nói là chú cũng thấy rồi. Tại vì con nói lúc nào cũng là lớn và nhanh như vậy á, chứ không phải là con lớn tiếng hay là gì cả. Tại vì con sợ chú không có cái thời gian mà để ấy đó, cho nên con cũng nói cho nó rốt ráo như vậy. Là con không phải lớn tiếng mà là con xoay qua, lúc nào cũng nói cái kiểu của mình như vậy thôi. Cái giọng của con chất giọng là như vậy. Con xoay qua thì con cũng nói sư phụ, ví dụ như đang đi trên trước thì con xoay qua, thí dụ mà con cái huynh đệ ngoài sau kêu mình cái này cái kia thì mình xoay qua mình nói như vậy thôi. Nhưng mà cũng có một số từ trong cái tu học con không nói dối được và con không cố tình nói dối được. Những cái đó là những cái mà phạm trong giới của con. Nhưng mà hồi nãy trong lúc đầu thì con đã có nói rồi, con phát nguyện là riêng con, và trong lúc đầu nữa con cũng có nói là Phật là chỉ mình tự mình tấp đuốc mà đi và tự mình cố gắng mình học lấy. Thì cho nên con học tập cái gì cũng vậy là tự con nỗ lực lấy. Dạ. Còn những cái đó thì con cũng không có nói là bữa đó mình đúng hay là mình sai hay là cái này cái kia. Tại vì cái đó đâu có phải là cãi nhau hay là cái gì đâu mà có đúng sai trong đó. Cái đó chỉ chẳng qua chỉ là 1-2 cái lời nói bình thường thôi. Mà nói bình thường thì con cũng đang nói lớn như này rồi. Dạ. Gì đâu. Dạ. Hơi tò mò một chút xíu, thấy trên cánh tay của sư có một số những cái hình xăm cũ. Dạ. Không biết đó là những cái gì và nó có cái ý nghĩa gì, hay là sư có thể chia sẻ được không? Có thể đó là một cái hình xăm nào đó trong quá khứ. Dạ, thì tất cả là do cái ý đó. Cái ý mình nó như thế nào, như hồi nhỏ đi, lúc đó con không biết thì mình đã lỡ mình vẽ rồi hay là này kia mình bôi lên đó. Cũng như cái sân á, là cái mà xăm này á, là thứ nhất là mình do cái ngạo mạn. Thì con hồi nãy con có chia sẻ rồi không, là con nói là riêng bản thân cũng không nói ai cả. Con nói ngạo mạn không phải là con nói ví dụ là cái người nào xăm họ cũng ngạo mạn, nhưng mà có nhiều người xăm họ cũng vẫn tốt đẹp. Nhưng mà còn riêng con á, là hồi trước con xăm là do vấn đề con mình muốn cái này cái kia, rồi mình hay là mình xăm để cho có với người ta, rồi mình vẽ lên đó rồi mình xăm như vậy, chứ không phải là con nói cái người nào xăm là họ ngạo mạn hay là này kia. Có nhiều người xăm họ cũng đang làm cha làm mẹ, họ cũng đang nuôi con cái đó, họ xăm nhưng mà họ cũng đang giúp đỡ người này người kia, họ cũng tốt đẹp. Có nhiều người xăm họ cũng đang làm bác sĩ, cho nên con không phải là xăm ở đây là xấu hay là đúng, con không có nói đúng sai. Cái của con nói là không đúng cũng không sai, con nói chỉ ở cái lập trường của chính giữa thôi. Dạ, con không nói ai đúng và sai cả, con lấy bản thân con ra để chia sẻ thôi. Dạ. Chia sẻ về những hình xăm trên cánh tay, sư Minh không coi đó là dấu vết của sự ngạo mạn trong quá khứ. Sư khẳng định không phải ai xăm cũng ngạo mạn, nhưng với sư đó là một phần của hành trình tự nhận thức, tự hoàn thiện bản thân. Sư cũng thẳng thắn giải thích về cách giao tiếp của mình, đặc biệt là khi nói chuyện với sư Minh Tuệ. Sư cho rằng đó chỉ là cách giao tiếp tự nhiên, không hề có ý lớn tiếng hay mâu thuẫn gì cả.
ý nguyện của sư khi mà đi tới hết chặng đường này là đến tới cùng là Ấn Độ, ý nguyện của sư là gì? Nó có hoàn toàn trùng hợp với lại cái ý nguyện của sư Minh Tuệ không? Không, đâu có trùng hợp được. Thì mỗi người mỗi khác mà. Sư phụ là con không phải tại hồi lúc đầu con có nói kêu sư phụ cho nó dễ, là tại vì ở đây ai cũng kêu sư phụ với nhau cả. Thì cái trùng hợp, cái ước nguyện của con á là con không có mà trùng hợp với sư phụ được. Tại vì mỗi người có mỗi cái ước nguyện, mỗi người có mỗi cái mà suy nghĩ và cái cố gắng của mình. Cái mà ở đây con đi theo mà để học tập là nhận không. Cái mà con muốn học tập á, là con muốn hỏi sư phụ trong 6 năm qua, thời gian mưa đêm dầm lạnh lẽo, muỗi cắn, rồi ở hang đá cô độc ngày kia, rồi đi rồi cam nhẫn như thế nào thì ngài đã trải qua. Thì bây giờ con cũng như là con đi con hỏi, thí dụ mà con tới cái đó con không cam nhẫn được, con hỏi hồi lúc đó sư phụ cam nhẫn như thế nào, thì có cái dịp tốt như vậy và có được cái điều kiện và con may mắn con được đi cùng, và con hỏi được như thế nào thì con hỏi để con học tập thôi, con học tập cho con. Dạ vâng. Thế thì cái câu hỏi đặt ra là sau khi đã hoàn thành tới Ấn Độ rồi đó thì sư tính như thế nào nữa trong thời gian sau đó? Nếu đến Ấn Độ thì cái mà tính về tương lai á, thật ra con cũng không có tính được. Tại vì con học tập theo Phật dạy là con không có tính cho tương lai, hay là mình không có mà lấy cái quá khứ mà để mình để lên đây. Nhưng mà con cũng có thể chia sẻ một số vấn đề gì mà cái mà tới Ấn Độ. Ví dụ như con đi như thế này mà tới đó mà con cảm thấy mình học tập mình đạt được á, hay là này kia, thì mình có thể mà tính theo cái việc của con. Còn mà nếu mà không được á, thì con sẽ tính theo cái việc của mình. Tới đó thì con mới nói được. Nhưng mà bây giờ con chỉ có thể nói là tính theo cái việc của con tính thôi, chứ con không có nói là tới đó mình phải như vậy. Vậy nếu tới đó con không làm như vậy là con nói dối hết ráo đó. Dạ. Cho nên con bây giờ con chỉ có thể nói tới đó thì con mới có thể trả lời được cái chuyện lúc đó. Dạ. Cảm ơn sư rất là nhiều đã chia sẻ. Sư có điều gì để mà nói với lại những cái Phật tử hoặc là những người Việt mà rất là quan tâm tới cái chuyến đi này của các sư không ạ? Con thì con cũng không biết như thế nào mà để mình ấy hết, nhưng mà từ trong cái tấm lòng của con á, từ trong tâm của con á, cho dù con có nói lên hay không á, thì cái mà con luôn nguyện chúc tất cả mọi người trong cái quả đất này đều hạnh phúc cả. Tại vì họ hạnh phúc rồi họ mới con đang tìm cái hạnh phúc mà. Cho nên con biết là người ta ai cũng muốn được cái hạnh phúc. Cái hạnh phúc ở đây chính là cái hạnh phúc của tự tại, hạnh phúc không có lo lắng, hạnh phúc không có hoài nghi, hạnh phúc không có sân si đa nghi, hay là hạnh phúc không có đố kỵ trong cuộc sống. Cái hạnh phúc này là trong một cái màu mà nó có cái tất cả trong đó. Thì cho nên con nguyện cầu tất cả mọi người đều được cái hạnh phúc đó, và con nguyện cầu tất cả mọi người đều được như vậy. Cho dù là những cái loài ở trên bay hay là ở dưới gì, ai cũng như vậy. Mình thì mình cũng sợ sống hay sợ chết, thì tất cả đều như vậy. Cho nên con học tập cái nguyện cuối cùng của con là con mong tất cả đều như vậy. Nam mô A Di Đà Phật. Dạ, xin cảm ơn sư. Dạ. Về dự định sau khi đến Ấn Độ, sư Minh không đặt ra mục tiêu cụ thể nào. Sư chỉ mong muốn được học hỏi từ những trải nghiệm, từ những cuộc gặp gỡ. Bởi mỗi người có một ước nguyện riêng, một con đường riêng. Cuối cùng, sư gửi lời chúc đến tất cả mọi người, mong rằng ai cũng được hạnh phúc, không sân si, đố kỵ. Hạnh phúc đích thực, theo sư, chính là sự tự tại, an nhiên, không lo lắng, hoài nghi trong cuộc sống. Câu chuyện của sư Minh Không giản dị mà sâu sắc, như một lời nhắc nhở chúng ta về giá trị của sự kiên trì, của lòng từ bi, của sự buông bỏ. Hành trình tìm đạo của sư tuy còn dài và nhiều chông gai, nhưng chắc chắn sẽ là nguồn cảm hứng cho những ai đang tìm kiếm sự an yên, hạnh phúc trong cuộc sống. Buổi trò chuyện giữa sư Minh Không và anh Lân trên kênh Formosa TV thực sự là một cuộc gặp gỡ đầy thú vị và ý nghĩa. Không chỉ đơn thuần là một bài phỏng vấn, mà nó giống như một dòng tâm sự chân thành, gần gũi, đưa người xem đến gần hơn với thế giới nội tâm của một người tu hành. Sư Minh Không đã thể hiện sự thông minh, uyên bác qua cách trả lời dí dỏm, khéo léo những câu hỏi của anh Lân. Mỗi câu trả lời đều toát lên sự hiểu biết sâu sắc về Phật Pháp, về cuộc đời, về con người. Sư không né tránh bất kỳ câu hỏi nào, dù là những vấn đề nhạy cảm, mà luôn đối diện một cách thẳng thắn, chân thành. Điều đáng quý ở sư Minh Không chính là sự khiêm nhường, không hề khoe khoang kiến thức hay cố tỏ ra mình uyên bác. Sư chia sẻ những trải nghiệm, những bài học của mình một cách tự nhiên, mộc mạc như đang trò chuyện với một người bạn. Chính sự chân thật, không màu mè ấy đã tạo nên sức hút đặc biệt cho buổi phỏng vấn. Những lời chia sẻ của sư tuy giản dị nhưng lại chứa đựng nhiều thông điệp ý nghĩa, thức tỉnh lòng người. Sư Minh không chỉ là một người tu hành mà còn là một người thầy, một người bạn đồng hành, chia sẻ những giá trị tốt đẹp đến với cộng đồng. Qua buổi trò chuyện này, chúng ta càng thêm khâm phục và trân trọng hành trình tu học đầy gian nan nhưng cũng rất đỗi cao quý của sư. Quả thực, những chia sẻ của sư Minh không là bài học quý giá cho tất cả chúng ta, đáng để học hỏi và suy ngẫm.